Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 279, chứng kiến Thạch Hạo quá hiếu chiến, đám dị vực rốt cuộc đã phải để anh ấy tới Chiến Thần Thư Viện, một trong 10 thư viện lớn nhất của dị vực. Thời gian qua đi, không lâu sau, Thạch Hạo đã bị đẩy tới Chiến Thần Thư Viện. Vừa bước vào diện võ trường, hắn liền tận mắt thấy Cửu Thiên Thập Địa bị giam cầm, di dân bị đệ tử dị tộc tùy ý ngược đãi, cốt cách gãy đoạn, tinh huyết bị cưỡng ép rút lấy, trở thành đạo cụ bồi luyện không có chút sức phản kháng nào. Ở trên cao, đám dị tộc Thiên Kiêu cũng tới, bọn chúng công khai tuyên bố muốn lấy Thạch Hạo làm vật ngắm thực chiến cấp cao nhất, mượn hắn làm bao cát để tập. Mấy lời khiêu khích này đã trực tiếp làm nộ hỏa bị áp bức lâu ngày của Thạch Hạo. Tiếp theo là những khung cảnh cao trào và mãn nhãn nhất. Mặc dù bị phù văn khóa chặt phần lớn tu vi, Thạch Hạo mặc kệ, không cần đến tẩy thần thông thủ đoạn, hắn thuần túy dựa vào nhục thân bất diệt đã qua tu luyện đến cực hạn để nghênh chiến. Hàng chục thiên tài vương tộc dị vực ùa lên, tưởng rằng có thể dễ dàng đè bẹp tên tủ đồ, nhưng cục thế lập tức đảo ngược trong chớp mắt. Thạch Hạo vung khối xích sắt nặng nề làm binh khí, tay không xé rách phù văn hộ thể của đối thủ, đương trường chém đẹp tên vương tộc dám khiêu khích trước. Trong trận hỗn chiến sau đó, hắn liên tiếp đả thương nhiều tên thiên kiêu, khiến diện võ trường trở thành một màn huyết sắc. Toàn bộ học tử của Chiến Thần học viện chìm trong sự chấn kinh tột độ. Không ai ngờ rằng một tên tù đồ bị phong ấn áp lực chỉ bằng nhục thân bạo phát lại có thể áp đảo toàn bộ thế hệ tân sinh của học viện. Trận huyết chiến này không chỉ đơn thuần là những đòn đánh đối kháng mà còn là bước ngoặt then chốt trong quá trình chuyển biến tâm cảnh của Thạch Hạo. Trước đó tại Hắc Thủy Thiên Lao, cô tổ đã âm thầm giật dây dẫn đến đại chiến tiên cổ lụi tàn, đồng thời hé lộ chân tướng bí mật về bố cục kỷ nguyên hắc ám của tứ tiên đế. Thạch Hạo sớm đã nhìn thấu những toan tính của dị vực và phản tộc chí tôn. Dị vực muốn mượn Chiến Thần học viện để tiêu diệt đấu trí của hắn, bức hắn quy thuận nhằm đổi lấy tài nguyên và tước vị. Song, chứng kiến bi kịch của đồng tộc, Thạch Hạo đã hoàn toàn buông bỏ sự nhẫn nhịn, không còn mang đến an nguy bản thân. Hắn công khai tuyên bố muốn săn bằng mọi kẻ khiêu khích từ dị vực, đạo tâm trở nên bất khuất và vững vàng, dẫu có bị uy hiếp hay dụ dỗ cách mấy cũng tuyệt đối không lay chuyển. Tiếp theo, sau khi Thạch Hạo đại khai sát giới ở diện võ trường, hắn đã chọc giận 3 vị phản tộc chí tôn đến từ Cửu Thiên Thập Địa, gồm Cô Tộc Chí Tôn, Vô Úy Sư Chí Tôn và Đọa Lạc Cổ Tăng Chí Tôn. 3 kẻ từng sống qua kỷ nguyên tiên cổ này đồng loạt hiện thân, vốn am hiểu sâu sắc hơn cả bản thủ cường giả dị vực về tiềm lực nghịch thiên của con đường lấy thân làm chủng. Chúng hoàn toàn không có ý định thu phục Thạch Hạo mà muốn ném hắn vào lò luyện dược Chí Tôn nằm sâu trong học viện. Dùng dị hỏa của Chí Tôn để tế luyện nhục thân cùng nguyên thần, trích xuất toàn bộ đạo cơ của hắn để luyện thành đại dược, từ đó phá vỡ gông xiềng tu hành của chính mình. 3 đại Chí Tôn ra tay áp chế Thạch Hạo, bên cạnh song trọng xiềng xích còn bồi đắp thêm vô số tầng cấm cố phù văn. Mặc cho nhục thân Thạch Hạo mạnh mẽ đến đâu, đối mặt với sự hợp lực của 3 vị Chí Tôn, hắn vẫn lâm vào thế khó và bị cầm giữ lôi kéo về phía điện luyện dược. Đáng chú ý, Bất Xung Chi Vương, vị Chí Tôn đế tộc bản thổ của dị vực lại không hề ra tay ngăn cản, thậm chí còn ngầm cho phép kế hoạch tế luyện này diễn ra. Bọn chúng đều nhắm đến những bí mật ẩn giấu trên người Thạch Hạo, muốn mượn tay phản tộc để thăm dò giới hạn của con đường lấy thân làm chủng. Nếu Thạch Hạo bị luyện hóa, chúng sẽ thu lượm được đại đạo từ tàn dư khí tức, còn nếu Thạch Hạo lật ngược được thế cờ trong tuyệt cảnh, chúng cũng có thể nhân cơ hội mò ra những tấm thẻ bài ẩn giấu của hắn để ngư ông đắc lợi. Song song đó, trailer cũng ngầm hé lộ một bí mật, một thiếu nữ dị vực bên trong Chiến Thần học viện đã tiếp xúc bí mật với Thạch Hạo, hé lộ cho hắn toàn bộ âm mưu tày trời được Bất Xung Chi Vương sắp đặt từ trong bóng tối. Hóa ra, cội nguồn của những cuộc tàn sát vạn cổ giữa hai giới không chỉ đơn thuần là cuộc tranh giành lãnh thổ, mà là do Hắc Ám Nguyên Thủy muốn tiêu diệt toàn bộ những kẻ dám phản kháng. Từ cuộc đối thoại ấy, Thạch Hạo đã bù đắp được những khoảng trống lớn trong thế giới quan, đồng thời manh nha nuôi dưỡng kế hoạch thoát khỏi dị vực để quay về chi viện cho đế quan. Nhiều khán giả từng thắc mắc vì sao Thạch Hạo không vội vàng đột phá vòng vây. Nguyên nhân cốt lõi nằm ở chỗ sự mài giũa tại Hắc Thủy Thiên Lao đã giúp nhục thân của hắn bùng nổ toàn bộ, trong khi cấm chế đậm đặc đạo tắc tại Chiến Thần học viện lại vô tình trở thành bệ phóng hoàn hảo để hắn đối chiến với thiên tài dị vực, thuận thế mài giũa nhục thân đến cực hạn. Kế hoạch tế luyện của 3 đại phản tộc Chí Tôn ngược lại chính là cơ hội nghìn vàng để Thạch Hạo phá vỡ phong ấn và giải phóng toàn bộ sức mạnh. Tiếp theo đây, liệu ở tại Lao Ngục, Thạch Hạo sẽ còn gặp khó khăn gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Tập 280 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!